Xin chào các bạn, mình là bác sĩ Lê. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục đến với một video nói về bệnh nắm tay. Như ở video trước tôi đã chia sẻ rằng nắm tay là gì thì nó được nhắc lại. Thì nắm tay nó là một cái tình trạng bị nhiễm vi nấm ở vị trí của ống tay ngoài. Đây là một cái bệnh lý tên mũi họng rất là thường xuyên gặp tại Việt Nam của chúng ta. Thì cái loại bệnh này thì thường là do hai loại nấm nó hình thành, một là nấm Aspergillus, hai là nấm Candida. Thì cái loại nấm Candida này thì nó được thấy nhiều nhất, bị nhiều nhất ở các bệnh nhân mà tôi từng chữa. Thì cái triệu chứng đó thì chúng ta nhìn thấy nhiều cái mảnh vụn màu trắng đó. Thì như cái video trước có đề cập thì video đó là cái bệnh nhân này thì còn nhẹ cho nên là chỉ thấy những mảnh vụn li ti thôi. Lần này đến với bệnh nhân này thì các bạn có thấy là cái phần nắm trắng nó rõ rệt luôn, nó nhìn như là bông tuyết ấy. Và thêm cái là do cái bệnh nhân này do bị ngứa tay đó, nó là một trong những cái triệu chứng mà của người bị nấm ấy, nó rất là ngứa, cho nên là bệnh nhân này thường xuyên sử dụng các cái tăm bông ngoái tay, đẩy sâu ngoái mỗi ngày đó, cho nên là cái việc đẩy cái tay nó vô tình đẩy nó sát vào trong, cho nên là nó tích tụ nằm ở phía trong sát màng nhĩ. Giai đoạn đầu thì nó hơi ngứa, nhưng mà càng về sau là nó sẽ đau đấy, đau rất là mỹ đấy. Thì bệnh nhân hôm nay đến đây thì với cái triệu chứng là bắt đầu đã cảm thấy đau tai, cần đến khám đây đó. Thì khi chúng tôi chẩn đoán thì tôi cũng chữa trị, bắt đầu chữa trị. Thì sau đây mời các bạn xem tiếp video, hãy để lại tôi một like và subscribe để kênh phát triển. Cảm ơn các bạn.